Trời ơi quý vị các bạn thân mến, trời mưa thì mặc trời mưa, ta không có áo trời chừa ta ra. Nói đùa chứ nay Coleman đi gặp một cái nhân vật rất đặc biệt để mời cô tham gia cái chương trình show diễn, không phải cái chương trình mới dấu ấn huyền thoại. Đố mọi người biết người đó là ai? Bí mật. Nghe nói hôm nay là chị đang có cái buổi tập ngồi bên quán cà phê đường Hai Bà Trưng. Cái quán này là quán cà phê nghe nói của Võ Minh Lâm, không biết phải đúng không nữa, nên là Coleman đi ngang nên đối diện với lại kế một bên lãnh sự quán Trung Quốc á. Nói vậy là bà con biết là ai rồi ha. Là biết là trong giới cải lương rồi đúng không, nhưng mà chưa biết là ai. Hai cái là nó chẳng hai người rồi. Ok. Còn cái mic nữa. Dạ. Dạ chị. Coleman. Every color. Nice to meet you. Thôi. Từ đường đến trên ga Giọng Cổ đâu có tên Coleman đâu, giờ tự nhiên cái lòi ra cái tên Coleman. Nhưng mà giờ tên này nổi bật quá trời. Dạ. Chúc mừng. Chị. Em mời chị ngồi hay là chị mời em ngồi? Dạ, em không biết, chị ngồi đi chị ngồi. Khỏe không Dũng? Làm gì bịt mò kỹ vậy? Em sợ lấy Covid. Lấy gì? Trời ơi. Trời cái ông này ông kỹ vậy đó. Dạ. Em. Người hâm mộ. Dạ. Dạ, xin chào. Anh Sơn đạo diễn bên xưa làm chung với em bên HTV. Dạ. Dạ nghe em nói đi làm chương trình dấu ấn huyền thoại, anh nghe anh khoái anh đòi đi theo. Để lát xin chuyện tấm hình vậy thôi á. Dạ. Ủa nó quán này của Võ Minh Lâm hả chị? Lâm nói vậy á. Lâm nói vậy. Chị mới tới lần đầu. Ủa hả? Hồi trước là chỗ này là cái chỗ như thời trang hay gì đó xong rồi. Dạ. Giáo Nguyễn tuổi giờ mà. Dạ. Trời vậy là cũng lâu rồi ha, cũng mấy năm rồi. 5-6 năm chưa? 4-5 năm gì á. Chắc em nghĩ chắc phải 5 năm. Từ hồi đường đến danh ca Giọng Cổ 11. Dạ. Trời gian truân quá bà con thấy không? Nhưng mà giờ công việc gì tốt quá. Dạ. Dạ. Anh Thanh Hải. Dạ, nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải. Dạ, chào anh. Dạ. Chủ sĩ của cái đường đến danh ca Giọng Cổ cưng. Dạ. Nhưng mà bây giờ nổi tiếng khác. Dạ làm được 2 mùa xong rồi luôn vào. Dạ lúc đó khó khăn quá, nói chung cũng nhiều. Nhưng bây giờ bạn tên khác rồi, Coleman mà rất là nổi tiếng. Dạ đâu có. Không. Em nghe vẫn nhiều mà. Không, vẫn là Bửu Điền em chị thôi. Nói sao nói vậy ra mà. Dạ. Chị chúc mừng em. Dạ. Làm được với nói chung trong văn nghệ Việt Nam thì nó có nhiều cái cái dạng càng được cái càng tốt. Cái một thương hiệu mà có được thương hiệu là hết sảy. Có nhiều gì biết là cũng gian nan chi địa. Nhất là Các chị không, thế chị cũng vậy à? Có không? Mà thấy trẻ hơn nữa. Chút xíu nữa hai mình điếu cà phê. Dạ thôi mình kêu đây luôn đi. Không nói ông Dũng. Nói Dũng là già đi à. Trời ơi, ông đó hả? Nói cái cho nó buồn chơi luôn. Ông quản lý chị đó. Dạ. Mà ông khó lắm. Dạ. Ông càng ngày càng khó. Thì khó quá nên già đó. Chị ngồi đâu á là nó còn biểu chị phải ngồi kiểu nào đó. Đang để quay cho đẹp nữa đó. Dạ hôm trước đáng lẽ hôm trước em chạy qua mà hôm đó em bị chị nghe nói bị ngộ độc thực phẩm, xong rồi phải đi về bệnh viện luôn. Nên là hôm đó hẹn chị rồi mà hôm qua thấy chị qua bên quán về thấy tụi nó chụp hình. Xong nó còn gửi cho em nữa, trời ơi trời. Nói lâu quá không gặp chị, nhớ chị nhớ quá trời đó. Chị là không có ngạc nhiên đâu. Dạ. Là tại vì thiệt ra là cái con người mình tuy thấy nó ồn ào chứ thông minh lắm. Mình không biết trước là mà sẽ có chuyện gì xảy ra trong nửa tiếng hay là chỉ trong 15 phút gì đó.
cho nên là mọi việc cũng rất là bình thường. Gì trong cái nào chị em gặp nhau mà. Hồi xưa chị nói em một câu mà em nhớ hoài là mỗi người có cái điện, mỗi người phát ra một cái luồng điện, và tự nhiên cái phát lên sao cái nó gặp nhau trên đó, cái cuối cùng là tự động trước sau gì cũng gặp. Cái lúc mà mới làm cái mấy cái sóng điện từ, lúc mà làm cái đường đánh trên ga Giọng Cổ đó, nói chị mà chị em nếu em nhớ không lầm là chị Tuyết cũng tuổi con gà luôn, mà con gà lớn nữa. Anh Sơn là anh Sơn hết hồn liền. Gà luôn, gà này 57. Trời ơi thôi vậy là dạ đây là gà 69, đây là gà 57. Đây là gà 77 đây. Dạ Đinh Dậu đây 57 đây 1957. Ủa em nhiêu? Em 1969. Thế nhưng mà vẫn thấy em trẻ. Em Kỷ Dậu, đây Đinh Dậu. tháng 10. Vâng thì cho tuổi ai? Từ thời Mỹ, đúng rồi tuổi Mỹ, đúng chính xác. Thời Mỹ nè, hình như là mà chị là cô Ngọc Huyền nhỏ, Ngọc Huyền nhỏ hơn, Huyền như năm 70 đúng không? Ồ. Sinh là 11 giờ ngày 1 tháng 12. Năm 1945. Cái năm mà cả miền Bắc là đói đó. Dạ. Chết đó. Nạn đói Miền Bắc. Trời ơi đây 4 con gà luôn, còn gà nào nữa không ta? Hay ha. Không, chỉ có ba gà giữ thôi, còn gà này gà hiền. Hiền giống như trong cái ngáo sò đó. Dạ. Hiền từ lắm. Đức lắm. Mọi người mà nói chị hiền á. Dạ. Trời ơi, trên sân khấu này kia mà thấy ngoài hiền không, ngoài dữ lắm. Dạ kính thưa quý vị khán giả, hôm nay mình có chia sẻ trong những cái video gần đây là sau cái show diễn cuộc đời thì Colorman sẽ làm một cái chương trình dấu ấn huyền thoại. Và kính thưa quý khán giả là nói đến dấu ấn huyền thoại lập tức là cái người đầu tiên mình nghĩ đến đó chính là chị Bạch Tuyết. Một số bạn thì gọi là cô, còn với mình thì mình gọi chị thôi, tại vì chị thì thật ra lớn hơn mình 2 con giáp, nhưng mà mình thấy chị trẻ lắm nên là và chị lúc nào cũng trẻ trung. Má Bảy thì thường nói là gọi bằng chị thì lúc nào nghệ sĩ cũng trẻ. Dạ không chị trước nha, từ cái hồi Đường Đến Trên Ca Giọng Cổ, thật sự là cái lúc làm cái chương trình đó nó cũng rất là nhiều cái khó khăn mà cũng không biết nói với ai. Chị Bạch Tuyết là ủng hộ cho Colorman rất là nhiều, chị động viên mình dữ dội lắm. Mà chị nói chung là em là giống như người ngoại đạo mà sao tự nhiên có cái duyên, giống như là tổ nghiệp hay gì đó dẫn dắt đưa đẩy làm sao, tự nhiên cái người không biết gì về Giọng Cổ hết, không biết gì cải lương, rồi xong đi làm cái chương trình mà thật sự nhưng mà chị vẫn nhớ cái ngày đầu tiên mà chị với em mà mình đi xuống với Bạc Liêu á. Dạ. Mình tuyển đó. Dạ. Tức là đúng là cái lần đó mà chị em đi tuyển, cho nên là cái mùa đó là mình có rất là nhiều người đặc biệt, em nhớ không? Dạ. Riêng cái bạn mà ca giống như cô Mỹ Châu á. Dạ. Cô lên nhớ không vậy? Em nhớ. Tức là bạn đó nha. Cái bạn mà chị mới gặp hồi đêm hôm. Tức là bạn Trí á, bạn cô Trí đúng không? Đúng không? Cái bạn là cái thế giới tính thứ 3 đó phải không? Đúng đó, bạn Sơn Tùng dạ, đó. dạ. Thì tối hôm qua chị tình cờ gặp bạn ấy ở đây. Ủa gặp trên Sài Gòn hả chị? Lên hát cái show của cô Thanh Hằng. Cái dạ. xong cái bạn nói với lại Dũng đó là xin gặp chị. Thì bạn nói câu này nè, tức là con gặp cô để con nói rằng con cảm ơn cô, với con cảm ơn anh Bụ Điền Đường Đến Giọng Cổ. Chính dạ. vì nhờ cái chương trình đó mà cô với anh đó là đưa con từ với Bạc Liêu lên Sài Gòn, và cho tới bây giờ 5 năm sau đó là con đã cất nhà được cho ba mẹ con. Và con đã chăm sóc được cho gia đình con rất đàng hoàng, và bây giờ con được đi hát mỗi đêm. Về di chuyển lại cho em. Sơn Tùng là hay đi chung với Minh Trí á. Mỹ Châu á. Bạn đó đặc biệt lắm, bạn đó dạ. Rất là bạn đó nói chung rất đặc biệt. Bạn nổi. Dạ. Dạ, nhưng mà hay một cái là bạn vẫn nhớ cái ngày đầu tiên mà chị với em tuyển bạn ở dưới Bạc Liêu. Dạ. Còn nhớ đến nhà hát, đến cái nhà tưởng niệm, đến nhà tưởng niệm của nhạc sĩ Cao Văn Lầu nữa. Rồi, dạ. Hay ha. Nhanh quá chị ơi. Dạ. Thôi chắc em làm chương trình này nữa là thôi em hạnh phúc lắm rồi. Đừng nói. Dạ. Tức là mình mỗi ngày vẫn có cái mới, mỗi ngày vẫn có mấy cái mối tin mà không có ngày nào giống ngày nào. Dạ. Tại vì chắc là quý khán giả, một số bạn khán giả trẻ đó chắc các bạn cũng không hình dung đâu.
tới cái tuổi như cỡ Coleman này là U60 rồi đó, tự nhiên mình rất thích quay, tự nhiên mình nghĩ tới những cái gì mà nó không phải là hoài niệm, mình cũng không phải là người sống theo kiểu hoài cổ đâu, nhưng mà Không, mình ý thức được những cái giá trị. dạ ý Dạ. đúng dạ. Đặc biệt là những cái giá trị về văn hóa đó, Dạ. Coleman. Dạ. Thì á, mình thấy rằng tất cả những cái gì mà sắc tướng á, thì nó sẽ bị bào mòn, và nó có mà mình rờ đụng được, mình thấy thì nó sẽ xưa. Dạ. Nhưng cái hồn của một cái dân tộc, mà cái văn hóa của một dân tộc thì nó mãi mãi xinh tươi. Dạ. Cho nên bạn muốn đi làm lại, đúng không? Dạ. Còn gì nữa? Em thì thiên về cảm xúc nhiều hơn. Dạ. Mình cứ cảm giác là bây giờ nếu mà mình nhìn thấy hình ảnh của các anh chị như chị Bạch Tuyết rồi các anh chị lớn mà bây giờ trở lại sân khấu với một cái live show, mình nói mà live show thì nghe nó lớn lao quá, nhưng mà với một cái show thực sự là nó đúng nghĩa, Tình cảm. thì mình nghĩ là chắc chắn là quý khán giả rất là thích. Dạ. Thèm lắm mà giờ ở đâu có, bây giờ làm live show thì toàn là các bạn trẻ, các bạn hot như các bạn thanh thiếu niên thích thôi, chứ còn Thật ra là bây giờ Dạ. chúng mình á, là có thể nói rằng chúng mình may mắn và hạnh phúc, mà nhất là những cái người mà ở những cái tuổi như Bạch Tuyết đó, là tại sao? Tức là mình có được một cái nhìn toàn cảnh. Dạ. Là vì với cái mạng internet hiện nay đó, không có cái việc gì mà qua được mắt mỗi người. Dạ. Và ở đó chúng ta thấy cái hôm qua, cái bữa nay, và chúng ta thấy một cái sinh sôi sẽ là ngày mai. Dạ. Thì cho nên là có thể nói rằng khi mà mình nghe bạn mời thì mình thảo luận với Dũng á. Dạ. Dũng nói cô ơi, cô tham dự đi, là tại vì nó có những cái mà cô muốn gửi lại cái thế giới này, thậm chí mà để nói lên cái lòng biết ơn của mình đối với cải lương á, Dạ. Bửu Điền. Dạ. Cho nên mình rất là hô hởi, và mình tin rằng chương trình này của bạn nó sẽ mang lại một cái giá trị, mình không dám nói chưa bất diệt, nhưng mà đó là một cái giá trị mà những ai yêu mến cải lương, là những ai yêu mến cái nghệ thuật văn hóa dân tộc, người ta cũng đều sẽ yêu quý và kính trọng cái chương trình này. Dạ. Dạ. Dạ, cảm ơn chị. Hôm trước thì lúc em nói với các bạn đưa một cái danh sách mùa 1 thì xong rồi các bạn biên tập, các bạn nói chắc cô Bạch Tuyết cô không tham dự đâu anh ơi, tại vì cái show này cô Bạch Tuyết nghệ sĩ lớn quá mà bây giờ cô không biết cô. Trời, lớn thì ớn. Anh nói hơi hên xui, chắc anh phải nhờ anh phát điện lên trên coi sao. Phải nói rằng mình chưa từng thấy mình lớn bao giờ đâu. Dạ, không có thấy đâu, không thấy mình cây đa cây đề vậy. Tức là thấy mình từ trong công chúng đi ra. Dạ. Và mình hát chút xíu, và rồi nó có một vài bài hát nào đó nó đi vào tim của người nghe. Dạ. Và người ta giữ mình ở lại, và mình hết sức biết ơn về cái điều đó. Chứ bản thân chị chưa thấy mình là lớn lao gì hết. Dạ. Dạ. Dạ thì nói tóm lại là cái chương trình Dấu ấn huyền thoại dự kiến là sẽ mở màn cái tập đầu tiên với lại chị Bạch Tuyết, nghệ sĩ nhân dân Bạch Tuyết. Và cái chương trình thì thật sự là rất đặc biệt, và cũng xin thưa với quý khán giả là Coleman không cần phải lo gì phần nội dung hết. Phần nội dung thì chị Bạch Tuyết với lại bạn Dũng, quản lý của chị Bạch Tuyết là tính bài hết trơn rồi, và mình thấy hay quá. Lúc mà đưa cái nội dung qua nói ôi khỏe, mấy bạn nói thôi khỏi lo. Dạ, mà nó rất đặc biệt, tại vì nếu mà với cái hiểu biết nhỏ nhoi của mình đó, nó thật sự luôn, cái kiến thức nhỏ nhoi mình trong cái bộ môn này thì rồi cái hành trình nữa, lịch sử nó có nhiều thứ mình cũng không biết được hết. Nhưng mà may quá thì chị Bạch Tuyết nói thôi đây nội dung dày gửi qua các em thấy được không, rồi đọc cái thôi yên tâm. Dạ. Chắc chắn là phải mở màn rất độc đáo. Tụi mình cũng may đó Bửu Điền ơi. Dạ. Là vì sao? Tức là mình rất là kính trọng và yêu mến tác giả Lê Duy Hạnh. Dạ. Cũng như là tác giả Hoa Phượng Hà Triều trước đây. Dạ. Và bạn ấy đã có những cái vở diễn rất là đặc biệt, và mình được hát, ví dụ như Hoàng hậu Ngay Vua, vở cải lương Một Người đầu tiên của Việt Nam. Ví dụ như diễn kịch một mình, vở kịch một mình đầu tiên của Việt Nam. Mà cái hồi đó mà khi mà chị Bạch Tuyết mà đi làm luận án tiến sĩ ở London á, thì kể cho ông viện trưởng cái viện Hàn Lâm nghe, và ông viện trưởng nói rằng làm ơn dịch ra tiếng Anh giùm chúng tôi để chúng tôi sẽ tập để mà chúng tôi biểu diễn cho cái viện Hàn Lâm. Là bởi vì cái vở diễn mà diễn người một mình của tác giả Lê Duy Hạnh á, thì khi mà ông viện trưởng ông đọc ra xong á, thì ông bảo là trời, tức là cái đẳng cấp của những người tác giả này cũng không có
sơ sẩy một chút xíu nào với lại ủy nhân Shakespeare của nước Anh. Dạ. Bởi vì cái tư tưởng của ông quá lớn đi. Nên thì bản thân mình cũng không ngờ được. Mà mấy lúc sau này thì sức khỏe của tác giả Ly Anh không có được tốt mấy. Thành thử ra mình tính là sẽ quay lại hết tất cả những cái này. Một là để gửi cho ông, để cho ông vui. Hai là giữ lại trong cái kho tàng của Việt Nam. Rồi xong cái bỗng nhiên có cái chương trình của Bưu Điền. Thành thử thấy rằng là hai chị em mình may ghê. Rất là may mắn. Thực sự thì mình cũng nghĩ, em cũng nghĩ vậy. Nói chung là cái bán lưu giữ á. Tại vì nó nói thật sự là huyền thoại mà nhiều khi tự nhiên không ai lưu giữ á. Đôi lúc mình giờ muốn tìm một cái tư liệu gì đó, muốn xem cũng có. Rồi thậm chí mà ở cái thời đại này, cái thời đại của công nghệ rồi 4.0 rồi 5.0 sắp tới thì thực sự không biết làm sao mà mình có thể lưu giữ được. Cho nên là lúc mình làm cái Show Diễn Cuộc Đời xong cái mình suy nghĩ tại sao mình không làm một cái chương trình mà nó cao hơn nữa. Cô cũng xem chương trình Show Diễn Cuộc Đời của anh đó, cô cũng rất là thích. Tức là cái cuộc sống này đó, chúng mình sống vì nhau và chúng mình sống có nhau. Tức là nói như là một cái mắt xích mà tất cả những cái sự việc cho dù vĩ đại mấy hay là nhỏ mấy đi nữa thì nó cũng không thể rời nhau. Cho nên là những cái chương trình mà như bạn vừa nói đó là mình rất là quý. Tại vì ở đâu đó nó không phải là chỉ có là thật ra cái văn hóa văn nghệ đó, giải trí là ở cái tầng thứ nhất. Cái tầng thứ hai nó là một cái cội nguồn của văn hóa của mỗi dân tộc. Mà Bưu Điền thường mình nghe nói đó, tức là văn hóa có nghĩa là cái của mỗi dân tộc không học mà tự biết. Thí dụ như cái đứa bé của Việt Nam mình nó vừa sinh ra là nó biết nói tiếng Việt ngay chứ đâu cần phải học tiếng Việt. Một cái đứa bé Anh nó vừa sinh ra mà biết nói tiếng Anh ngay. Thì như vậy những cái chương trình mà nó lưu lại được một cái dấu ấn, mà nó có một cái sự gìn giữ, sự bảo tồn của cái nhân văn hóa của mỗi dân tộc đó, thì nó chẳng những được yêu thương mà nó còn phải được kính trọng nữa. Nói chứ ngồi nghe chị Bạch Tuyết nói là cả ngày luôn. Phê lắm, đã lắm. Không có đâu. Kho tàng kiến thức mà chị nói rót cho lỗ tai đó, sướng. Như vậy là phải mời 2 lần uống cà phê. Thôi chắc mời hết cà phê của Võ Minh Lâm luôn á. Trời, Võ Minh Lâm mở quán mà không biết nha. Đó nãy có giới thiệu luôn. Quý vị các bạn ghé ủng hộ cho, nếu mà có đi ra quận Nhất thì ghé ủng hộ quán cà phê của Võ Minh Lâm. Võ Minh Lâm cũng là một cái dòng hát mà mình cũng rất là mê bạn ấy á. Bạn này hả? Tức là ở trong vừa đẹp nữa, nhóm bạn trẻ mà thuộc về candidate mà ngon lành đó. Tức là bạn đẹp nhá, hiện đại nhá, một cách hát cải lương rất đẹp, rất hiện đại, rất có học. Và đặc biệt là rất ham học. Hồi nãy mà hai người mình đó là tập cái đoạn mà để mà chuẩn bị cho cái show của Bưu Điền á. Thì là mình đang tập mà mình khóc tự nhiên, và bạn kia cũng thế. Thì mình thấy rằng nó rất là dễ thương. Bạn ham học. Và chúng mình là vì thế hệ. Vậy là anh Võ Minh Lâm là sẽ tham gia trong cái chương trình của cô đúng không? Ngoài anh Võ Minh Lâm còn ai nữa không? Tức là có nhạc sĩ nhân dân Thanh Hải. Anh Thanh Hải là chắc là ấy rồi. Có thể nói giới thiệu với anh Bưu Điền là bạn với mình đó, nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải đó với mình đó, là coi như là 2 người đi khắp thế gian. Tức là một mình bạn đó là bạn hòa âm phối khí như là một cái dàn nhạc giao hưởng. Và một mình bạn là bạn có thể chơi 5-6 cây đàn khác nhau. Cho nên là cho dù mà ở trong một cái quán hay là cho dù ở một cái nhà hát mà lớn lao mà hiện đại ở trên thế giới đó, thì là tụi mình cũng không bị mà lậm chỏng lơ chơ. Mà khán giả trên thế giới đó rất là ngưỡng mộ. Bởi vì chỉ có diễn kịch một mình, chỉ có Hoàng hậu hay vua, thế mà thuyết phục có thể nói rằng rất là nhiều bạn bè trên thế giới. Cho nên cái lần này đó mình có thuyết phục anh Hải là Hải ơi, em đàn đi Hải. Tại vì đây là một cái chương trình mà chúng mình có thể lưu lại một vài cái khoảnh khắc tuy dù nhỏ nhoi nhưng mà khán giả sẽ rất là yêu, sẽ rất là quý. Mà cũng để giới thiệu Thanh Hải rõ ràng, để nói rằng những người nghệ sĩ như Bạch Tuyết á, bên cái sân khấu cổ nhạc của mình á, thì là Bưu Điền có hình dung không, nếu mà bạn có nổi tiếng đến mấy gì nữa đó, thì trước cái người nhạc sĩ đó mình cũng phải cúi đầu, bởi vì đó luôn luôn là cái người thầy của mình. Thì thật ra hồi trước làm cái show cái Đừng Đến Danh Cao Vọng Cổ, mình cũng còn nhớ là chị có nói em là nói về thầy đàn. Lúc nào chị cũng xuống là chị cảm ơn thầy đàn.
Mình cũng nhớ, cho nên là sau này em làm show diễn cuộc đời là toàn là thầy đàn. Dạ. Dạ, tại vì thầy đàn là thường là không ai biết hết, ít người biết lắm, nhưng mà toàn bộ là chính vì như chị còn nói em là thầy đàn mới giỏi. Mà nếu mà không phải cho em tri kỷ dạ, mình không có cách gì mà mình có thể lột tả được hết những cái âm điệu dạ, của mình. dạ. Ví dụ như Má Bảy ngày xưa mà không có bắt sáu tửng á hả Thanh Hải, thì Má Bảy không có chịu hát. Dạ. Chị Thanh Nga mà nếu mà không có ông Út Trong á, dạ, là chị Thanh Nga không có chịu ca đâu. dạ. Dạ. Bạch Tuyết với lại Thanh Hải bây giờ thì không có đến nỗi như vậy, nhưng mà rõ ràng cái người nhạc sĩ người ta hiểu được cái âm điệu của mình, cái giọng của mình, và ở chỗ đó người ta nên đàn guitar, hay là chỗ đó người ta nên có một cái rải của đờn tranh hay là đờn kìm. Thì cái hay nó sẽ nhân lên gấp bội đó. Rồi nghe tên nên Thanh Hải không, bữa nay mới được diện kiến luôn. Trời đã quá. Tức là có thể nói rằng dạ, hiếm hoi là không dám nói là người số 1 đâu, dạ, nhưng mà một trong số ít những cái người vĩ đại của âm nhạc Việt Nam, mà đặc biệt là cải lương. Dạ. Là như thế này nè. Dạ. Thì biết sao không? Dạ thưa anh. Tức là mấy chục năm trước thì mình có xuất hiện rất nhiều cái chương trình của sân khấu cải lương và đài truyền hình luôn nữa. Dạ, dạ. Nhưng mà bắt đầu từ năm 2012 tới giờ mình đang diễn cái chương trình ảo show. Ảo show đi khắp cùng thế giới. Dạ. Thì là nói ngay là từ năm 2012 tới giờ thì ít có ở Việt Nam. Tại vì cái chương trình đó thì hình như một năm thì từ mới cái năm nay là bị dịch thôi. Dạ. Chứ còn nếu không có dịch thì là hình như không có ngồi đây đâu, có đây 4-5 tháng nó đi suốt đấy, đi diễn suốt hoặc là ở ngoài Hội An. Bây giờ chính thức là làm chương trình áo show đó. Ít khi tham gia được mấy chương trình này. Với được cái thang ấy, mình biết khi mà nghệ sĩ Nhân Lương Bạch Tuyết mà đã làm chương trình rồi đó. Dạ. Mình nói đây không phải là mình đưa người này lên hạng cái số, không phải vấn đề thế, nhưng mà riêng chị Bạch Tuyết thì đối với mình nhé, thì mình thấy những cái chương trình nào của chị Bạch Tuyết làm thì nó tới 99% vừa ý cái nghệ thuật theo mình. Đó, chứ không phải mình nói là chị Bạch Tuyết sẽ hơn người này người kia, không phải thế, nhưng mà tức đối cái sự tin tưởng đối với mình, tức mình là mình rất là tin. Bất cứ cái chương trình nào lớn hoặc nhỏ là có chị Bạch Tuyết làm mình an tâm lắm về mọi thứ. Buổi Điền hình dung cái âm nhạc của cải lương đó thì người ta nghĩ rằng nó nổi lên bất ngờ thôi, hoặc là từ cái đờn ca tài tử thì chẳng hạn. Thế nhưng mà không, tức là cái đất nước mình đó là nó có từ Bắc Trung Nam, cho nên cái dòng âm nhạc đó là nó có một dòng, nó từ cái âm điệu của sông Hồng cho tới âm điệu của Cửu Long. Thành mà bây giờ đó với cái mạng toàn cầu đó, nếu tụi mình đóng nhân vật nào đó thì người nghe muốn có âm nhạc của cái vùng miền đó, của cái nhân vật đó. Cho nên cái hồi mà dựng cái Hoàng hậu hay vua mà vở cải lương một người đầu tiên đó, thì nói về bài Dương Nhân Nga, thì mình mới nói là Hải ơi, bây giờ Hải phải đi kiếm ở Ninh Bình, ở quê của bà đó, có một cái bài nào mà bài cổ, thì trên cơ sở đó mình mới phát triển. Tại vì đi không những hát trong nước mà còn đi hát nước ngoài nữa đó Vũ Điền. Cái như vậy mà bạn đi kiếm ra được một cái bài chèo cổ, và từ cái bài chèo cổ đó bạn phối trở lại rồi mình hát, thì mình bắt gặp được rằng từ những cái bài chèo cổ này đó, nó thành ra một cái bài lý của miền Trung, rồi bài lý của miền Nam, và một cái dòng âm nhạc nó xuyên suốt của Việt Nam như vậy đó Vũ Điền. Dạ. Tức là cái bài hay lắm. Đó là thần thiếp vai vàng trời, mong cho non nước bình yên, muôn dân vui cảnh thanh bình, trước bóng linh trang thiếp nguyện sẽ mãi giữ vẹn câu thề giữa muôn trùng khơi, dẫu rằng sóng gió thiếp luôn giữ vẹn niềm tin nha. Đấy. Đã. Rồi từ đó cũng ở trong cái, tại vì cái bà hoàng của Việt Nam mà Điền, cái xong cái sau đó thì anh tác giả Lê Duy Hạnh viết lời cái xong mới nói Hải ơi, cái này em làm sao Hải? Thì Hải mới nói rằng cái này em sẽ làm ra cái âm điệu như vậy nè chị ạ. Tức là âm điệu miền Trung, để một cái nhân vật xuyên suốt là từ Bắc Trung Nam. Không còn niềm vui, không còn tuổi nhỏ, mãi trôi đi theo tháng rồng nằm
năm má dài, lưu lại đời người như giọt sương rơi. Mãi mãi đi tìm ngày ấu thơ, biết bao giờ quay lại, nặng lên sương rung đêm về sương đồng sương. Giọt nước của đất trời như một kiếp người, khi tù khi tan. Đấy bà. Cảm ơn. Là mới tới miền Trung rồi dạ. Dạ đó. Xong rồi cái tới một cái bài của miền Nam. Người nằm đây còn nghe tiếng gió bay trong hồn, sao dịu em tha trâu lưng đèo, ngày còn thơ mơ giấc mơ sơ ngà. Nhưng giờ đây hồn thiên sông núi tiếng bước người đi, ngàn lao đang trái khăn tan, thương khóc cùng đất trời hoa lư. Ngồi vỗ tay như máy. Đây là công của đây nè hả? Cho nên là Ồ, vậy là cái bài đó có lịch sử như vậy luôn hả? Dạ, tức là cho nên đi trên thế giới có trong cái chương trình không? Không. Bài đó có trong chương trình nhiều rồi. Dạ. Có nhiều chương trình không có rồi. Tức là đi trong nước ngoài, thậm chí là hát cho quốc hội nữa rồi. Dạ. Cho nên cái diễn kịch một mình là một cái mới tinh khôi dành cho cái chương trình này. Diễn kịch một mình. Như cái diễn kịch một mình là chưa có làm chỗ nào. Chưa bao giờ. Chưa. Dạ. Chị mà trước đây là có 3 đơn vị đặt hàng mà không nhận lời. Mà chị chưa có hứng. Dạ. Thành thử ra lúc đó là không. Lúc đó thầy là bên Úc, bên nước ngoài thầy. Là tại vì không có Hải thôi. Không làm nhạc được. Không có Hải là không có ai làm nhạc mà chị vừa ý. Không phải là những người kia dở đâu, nhưng mà có lẽ là tại vì cái gu với nhau luôn Điền. Mình nói chung với nhau như thế. Dạ. Hôm nay đủ duyên thì Hải về Việt Nam. Cũng hay nữa thì về ở Úc về đây là ngày mùng 1 thì ngày mùng 3 là ai về phải lên báo cáo y tế. 2 ngày nữa. 2 ngày nữa là báo cáo đó. Nhưng mà em không về, em chưa về thì chị cũng vẫn chưa nghĩ tới cái diễn kịch một mình. Chị nói thế. Trời ơi, em biết chưa diễn đâu hết ha. Cái lời của diễn kịch một mình để em nghe mới có cảnh luôn á. Mới có cảnh. Tức là ở đó là một cái người nghệ sĩ già và bà mất, người ta đem chôn bà với một cây thương, với một cây kiếm, với lại 3 cái mặt nạ vua, mặt nạ trung thần, mặt nạ định thần. Tức là cái vấn đề của ông đặt ra là vấn đề thiện ác và quyền lực của nhân loại. Cũng tác giả Ly. Dạ, đó tác giả Ly Nhậm đó. Cho nên là nếu mà không có một cái âm nhạc mà của bác học á, thì không thể nào chuyển tải được cái tư tưởng đó của ông, mà sẽ rất là tội. Tức là những cái thoại mà của ông định thần đó, em nghe em lạnh lùng luôn. Ta nói cho nhà ngươi biết nè, vua trên đầu ta nè, ai dám làm gì mấy người rất quan ta đó. Đây nè, nói cho nghe nha, thử hỏi vua Sáng đó, thì những cái thằng vô lại như ta nó có ở gần được không? Sao gần được? Tức là ông viết những cái chuyện mà mình nói là nó là cái vấn đề của thế giới. Tức là cái thiện, cái ác và cái quyền lực. Và ở đó rất hay ở chỗ là cái người nghệ sĩ già. Tức là cái mà Bửu Điền đang làm đó, cái mà mình nhận lời làm đó, tức là cái văn hóa đó đó. Thì cái người nghệ sĩ đó nói rằng ông Trung Thần ơi, ông vua đã hiểu rồi, ông hãy về đi. Bởi vì sân khấu cho dù có hàng ngàn nhân vật, nhưng chỉ cần không có nhân vật trung thần thì sân khấu không cần tồn tại. Dạ. Nhưng mà là chị một mình diễn một mình luôn. Diễn kịch một mình. Dạ. Vừa là trung thần vừa là định thần. Tức là cái người diễn viên đó họ diễn. Dạ. Là 3 vai luôn đó. Cho nên cái lần này là Bửu Đà và Bửu Điền với lại là cái ekip mà cameraman, đạo diễn cũng phải chịu cực với nhau đó. Dạ. Nói sao? Rồi làm chương trình này là phải tới hay không tới mà.
Thì mình ít lắm ha. Uổng nha. Là trao hết tâm huyết cho tiền luôn á. Dạ. Chị cứ nói là chị trao cả tâm huyết cái vở diễn kịch một mình của tác giả Lê Duy Hạnh với lại âm nhạc là nghệ sĩ nhân dân Thanh Hải đó, là trân trọng trao cho Vũ Điền. Thôi cô cố gắng nha, em mấy đứa kia nữa anh hết sợ hết hồn rồi. Thì thật ra thì nó vấn đề cũng không phải là vấn đề khó, Điền hiểu không? Không phải khó mới dễ, nhưng mà những cái tác phẩm mà nó mang tính chất không đơn thuần là giải trí ấy. Dạ. Sân khấu thì là nó lại cũng khác, nhưng mà hình thì nó lại khác. Dạ. Nên chị Bạch Tuyết nói là chịu khó là vấn đề là mấy bên hình đấy. Thì làm sao mà mấy bạn là có những cái gì nhiều khi là cũng trong cái đó các bạn có cái ý gì hay hơn thì các bạn làm tiếp vô. Cái này cũng là mới mà chị chưa có diễn đâu hết á. Chưa bao giờ mới đấy. Làm cho nó có chất lượng nó tốt hơn. Đấy, cái ý thế. Dạ. Nên những cái này nó cũng hình ảnh là một này, hai nó dàn dựng. Lúc đầu tiên là bên này ánh sáng nhiều thứ lắm. Mà có thể nói rằng tác giả Lê Duy Hạnh là một cái khuôn mặt lớn đó. Không phải chỉ của Việt Nam đâu, mà cũng khó tìm ở trong cái vùng Đông Nam Á lắm. Tại vì biết rằng khi mà chị kể lại cái câu chuyện đó cho một cái ông viện trưởng Việt Nam ở London á, thì ổng bảo là dịch liền ngay để ổng và cùng các học trò dàn dựng. Bởi vì em nhớ rằng cái vấn đề mà của thiện ác với lại quyền lực đó, cho mãi khi nào mà còn nhân loại thì người ta vẫn đau đớn bởi những cái sự giằng xé của các thế lực này. Mà ở đó nếu mà không có âm nhạc, không có nghệ thuật, không có cái người nghệ sĩ để mà truyền tải thì người ta sẽ khó mà khoan dung với nhau, người ta sẽ khó mà thương nhau. Ngày mấy mình bắt đầu quay okay. Dạ, cô Bạch Tuyết là ngày 12 tháng 4. 12 tháng 4 là ngày đầu tiên luôn. Dạ, đầu tiên. Vậy là thời gian đó là anh Hạ Bừng ở đây. Đúng rồi. Có chứ. Dạ, vẫn đang tập đấy. Dạ, tức là một cái chương trình riêng. Ví dụ là có duyên á. Dạ. Còn đây là làm việc liên tục từ đây cho tới ngày đó. Khó nha. Thấy cô nói thì tụi mình cố gắng nghe đã nhưng mà làm khó. Tụi mình cố gắng. Tại ra tập 1 á. Thật ra là nhưng mà hôm nay làm việc với các bạn này thì là thấy ok hả? Thì Dũng vui. Để có gì anh theo anh có thời gian anh theo phụ cho. Các bạn giỏi mà, team bên anh Điền anh dữ lắm. Các bạn rất là sợ. Thôi. Dạ rồi không con hiểu. Không, cái này anh phải đi theo sát chút. Chị phải nói với các bạn đó, chị có nói lén em đó. Tức là cái tên mà Coleman đó, có nghĩa là ông đang xanh thì mấy em đừng tưởng vậy nha. Em vừa quay đi trở lại là ông đỏ. Đó. Bởi vì người ta đặt ông hay là ông đặt gì không biết. Nhưng mà bao giờ cái tên đó, the name đó, thì là nó cũng thuộc về bản chất của vấn đề. Nó cho nên là các bạn làm việc với các bạn này á, thì các bạn không nên ngạc nhiên mà nên đi theo cho thật nhanh, là bởi vì các bạn chưa có rõ thì là màu đã chuyển. Hết sợ lắm gì ơi. Thì 7 màu. Không, nhưng mà làm việc với những người đó thú vị, hiểu không? Mà cái tính của chị cái gì mà nó một chỗ là chị chán lắm. Cái người nghệ sĩ mà nó cứ một chỗ là nó không có bất ngờ đâu. Mà nghệ thuật mà không bất ngờ. Nó chen hoài. Nghệ thuật mà không bất ngờ thì không đúng. Suốt ngày cứ nói anh gì anh tay độ anh cứ sạch ai mà chịu cho nổi. Mà vậy sao? Không, nhưng mà mình phải bị nói vậy đó Bửu Điền. Chị là chị bị cái ekip của chị này nè, trời mắng mỏi chị như trời. Cô vừa mới vậy mà sao giờ cô vậy? Cái gì ai làm được với cô? Vậy mà làm hoài. Thì tại vì dân mình người ta cũng buồn. Không, thật sự hôm bữa nó mấy đứa nó gọi xong lại nó cũng nói là anh Dũng, rồi nói ủa anh Dũng theo cô lâu dữ vậy chứ. Tức là 9 năm. 9 năm mà bạn ấy vừa đi học bên Úc tốt nghiệp về nữa. Không, thật sự chứ nói nhiều khi là cái duyên là một, cái hai nữa là đi theo những cái mấy cả lương anh. Không, nhưng mà chị biết ơn lắm Bửu Điền ơi, là tại vì sao? Tức là khi em làm việc với một cái ekip mà toàn trẻ như vậy thì em mới có được cái hơi thở của thời đại. Tức là em mới không lùi lại được lại phía sau đâu.
cái câu này chị học cũng ở Bảy Phùng Há đó. Dạ. Tức là bà nói khi mà má dạy con đó là má đang học con và má đang nhiễm cái mới của con, cho nên là chúng mình biết ơn nhau chứ không phải chỉ có một mình con biết ơn trên má. Chị thằng Dũng nó cũng có duyên với em ghê nhá. Biết ở bên đây mà nó học bên Úc, em qua bên diễn cặp nó bên đó luôn. Mà nó diễn nó đi coi bên Úc nè. Này thì nó coi cho Ủa show bên Úc á, Mũi Điền. Cái xong cái nó gọi điện thoại về cho chị, nó nói sao Điền hay hình chung không? Dạ. Trời đất ơi, thấy ông Hải bên mình thấy ông cũng được ghê thường thường. Giờ qua đây thấy ông vĩ đại dễ sợ. Tay sắp hàng vỗ tay ổng. Bạn em học bệnh á. Thế là tay sắp hàng vỗ tay ổng. Thầy này hay quá. Rất tự hào. Tại vì trên sân khấu á, có một mình thầy thôi mà xử lý rất nhiều loại đàn khác nhau. Mà bạn em mà học dân âm nhạc, thành ra thấy em này rất ngưỡng mộ. Đến bây giờ nó còn hỏi em là thầy này khỏe không nữa. Ủa Điền chưa thấy đi lên sân khấu nước ngoài đâu. Dạ. Chị đi với ông nè. Cái ông đang guitar xong vừa bỏ này xuống, ý cái đừng kìm vừa ấy thì xuống đi được canh vừa để thì xuống đây là trống. Trời đất ơi, mà mình đâu có thì giờ quay lại dòng ổng đâu. Khi mà quay phim quay lại thì nó thật hết rồi. Thật ra là trong cái thành công của mình đó là ổng không đó là 60-70%. Thú vị á. Không mà về là cái chương trình mình là hên lắm nha, Nha Trang nha. Đó. Tập đầu tiên mà hai nghệ sĩ nhân dân luôn chứ không phải giỡn nha. Rồi. Cố gắng, chúng mình cố gắng. Dạ. Làm cái mở màn cái là đi. Nhưng mà em chắc chắn là rất đông đảo khán giả trong và ngoài nước rất thích. Tại vì hiện tại giờ cái kênh của anh là khán giả nước ngoài, em khán giả nước ngoài nhiều lắm Là mấy triệu sub anh 2 triệu mấy. Nhưng mà khán giả em là hầu hết bà con ở hải ngoại rất là thích mình. Em đi Úc, em vô một cái nhà Việt kiều bển, sống bển lâu năm. Chắc chắn là lúc nào cũng sang cái kênh Coleman đó. Mình qua mình chơi mà không mở YouTube để mình nói vô em quen với Mũi Điền cũng kỳ, mình cũng lơ. Thì người ta cũng tin. Chảnh vô cùng chảnh luôn á. Mà thấy bạn đó rất hâm mộ anh coi liên tục, coi mỗi ngày. Không là vì á, bây giờ để mình nói về quy luật nha. Ví dụ như thế là tụi mình ở đây đó thì mình bỏ tiền rất là nhiều để mình mua táo này, nho này, lê, tại cái này mình không có trồng được ngon. Nó nhập mà. Đúng rồi. Cho nên nó mắc. Cái người ta thấy quý. Chị đi thăm em mà chị tặng này thì mới thấy ok. Còn trong khi đó nếu mà mình đi thăm Tây mà mình tặng này không, xem thường lắm. Mà mình đi thăm Tây mình phải tặng chuối nè, mình phải tặng khế nè, mình phải tặng đu đủ nè, tại vì cái thứ này họ không có, họ phải nhập. Đúng rồi. Cho nên cái quý của một cái sự vật nó không ở yên một chỗ, mà nó tùy hoàn cảnh, nó tùy nội dung, nó tùy hình thức và nó tùy thời tiết, thời điểm. Và cái người ở đây, mình ở đây thì có khi mình thấy cái chuyện mà bạn Colo này là nói về dân tộc và nói về gì đó thấy rất là bình thường. Tại vì mẹ kế bên mình mà, cho nên mình tối ngày mình chửi thầy đụng mẹ không à, nhớ không? Đó. Nhưng mà khi mình ở xa đó là bỗng nhiên có một cái chuyện gì xảy ra, cái mình nghĩ thí dụ mình ở ngoài đường mà mình bị lỡ cái gì, mình nói ai cứu tôi, không ai nghe đó, help me. Mà có nhiều khi mình đâu có quen cái đó đâu, mình bực mình té cái mình quên, cái mình nói ai cứu tôi thì mình không có được cứu. Và khi đó thì người ta chỉ cảm thấy rằng tức là một tiếng Việt xuất hiện ngay cái lúc đó, sao mà nó quý quá trời. Cho nên cái chương trình của bạn đó ở nước ngoài đó, người ta quý trọng là tại vì người ta thiếu vắng cái đó, và người ta cần có một chút nước mắm để chấm một cái cá của cái canh chua, đúng không? Hải Thầy dặn cái thương hiệu nước mắm luôn không? Thì cho nên là mình mới nói đấy. Không là tại đúng là chị nó chính tại vì em cũng lúc em làm em cũng không nghĩ là người ta thích như vậy luôn. Nhưng mà đúng là bên đó người ta không có xem được ở cái đời sống mình nhiều á. Mà mình đi cứ lang thang, em hay đi lang thang này cái gì cũng quay. Rồi cái mình quay những cái mình thấy rất là đơn giản. Đây nè, nói một cái rất là thực tế với Bùi Điền nha nè. Tức là lúc mà mình ở bên đó mà đi làm cái luận án tiến sĩ đó, thì qua tới bên đó rồi đó là trong lòng hứng đó không viết được một cái dòng cổ nào hết, mà chỉ có viết nhạc thôi. Mà ở nhà đó mà hứng á, là viết nguyên một bài dòng cổ, viết rất nhanh. Thì như vậy là không khí nào, con người nào, cảm giác nào, xúc động nào thì cái gì nó mới ra.
mình đâu có ôn đới đâu, mình sinh ra là nhiệt đới. Và rồi cái mình ngon là cái nước mắm chứ không phải là Maggi. Cho nên là cái nỗi buồn ở bên đó là nghĩa là hầu như là 4 năm đó là chị viết được 60 bản nhạc. Có xuất hiện trên đó không á? Sẽ có một bài xuất hiện trong chương trình của Coleman. Chưa hát bao giờ luôn. Chưa hát nhai bao giờ. Đấy. Tức là lần này là cái lần đầu đó. Phải nói, cho nên từ đó mình mới cảm nhận được rằng quê hương là gì, dân tộc là gì. Và tại sao mà người ta có những người đi trong một hoàn cảnh không vui chút nào. Như vậy mà mấy 50 năm sau về bỏ tiền ra để đầu tư lại trên đất nước mình. Là vì có người đi tìm cái mà mình thiếu của Điền à. Ok, nói nhiều quá rồi phải không? Dạ chưa đủ. Cô đi đâu đó? Tới giờ rồi. Dạ thôi em cảm ơn chị nha. Dạ. Mọi việc tốt đẹp. Rồi, dạ em Cảm ơn các bạn. dạ rồi em có tiết quà gửi biếu anh chị với là bạn nhau đến ngày 12 tháng 4 quay hình. Chụp hình anh Sơn với cô nha. Dạ anh Sơn này, anh Sơn ấy vô đây xin dạ Hải luôn. Thôi bằng tuổi anh Sơn mà nhìn thấy phong độ chưa? Ồ. Trước 4 gà. 4 gà. 6 tháng. 4 gà. Mừng trước là 6 tháng. Dạ. 4 con gà. Dạ, nhìn em nè. 1, 2, 3, 2, 3. Rồi, giữ nguyên chụp máy đó này. Dạ. Rồi, em chụp à. 1, 2, 3, 2, 3. Dạ, ok. Vô để bố nói với các bạn cái comment cái con bệnh. Em gửi vô đó chứ mọi người gửi vô. Dài quá nha. 1, 2, 3, 2, 3, tươi 2, 3. Dạ, ok. Cảm ơn các bạn. Dạ em có mang cái quà chính gia vị của em gửi biếu chị với lại anh Hải rồi Dũng luôn nha. Rồi, cảm ơn nhiều lắm. Dạ thưa chị. Dạ thưa chị. Còn bây giờ đưa chị cô qua bên fashion đúng không? Đúng rồi, bên đây chạy qua fashion tí á. Qua fashion luôn hả? Chắc mời chú sang luôn đi, tặng chú một bộ đồ vest luôn. Đúng rồi. Anh chứ thôi được, để trên xe đi lát ông mang bệnh luôn. Rồi đi. Dạ. Rồi, Dũng luôn, cano Dũng một cái bộ nào luôn. Rồi. Đi sướng vậy trời. Sướng vậy. Vậy thôi đi. Mình sẽ post Facebook để cho làm bếp mà hưởng. Thôi, không cần Facebook phải biết gì, anh em đi nhau là gặp nhau là vui rồi. hay trả người kia tài trợ chứ. Thấy chị khỏe. Rồi, mừng quá chị. Dạ. Dạ. Ổng này không hot cô ơi. Trời ơi, đổi cái tên. Chị đã nói rồi mà. Hot từ xưa rồi. Tức là ai chọn em cái tên hay là em tự chọn? Dạ, em cũng biết Em nữa. tự. Dạ, em tự nghĩ là vậy. Đúng không? Tại em cũng chị quá nhớ mặt là màu có mè. một lần chị đi tham dự cái sinh nhật của em. Dạ. Và chị có hình dung là có một cái gì đó mà cho chị Tiến thì nghĩ rằng đây là cô Lâm Em. Để em cầm bớt cho. Kính thưa quý vị các bạn, hôm nay vui quá ghé thăm mời chị Bình Tuyết ở quán này, quán cà phê của Võ Minh Lâm nha. Các bạn nào mà yêu thích cải lương ghé ủng hộ Võ Minh Lâm nghe. Rồi giờ mình đi qua Coleman Fashion. Hẹn gặp bà con cô bác mình là dấu ấn huyền thoại nhé. Xin chào. Yeah.